Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một sản phẩm mới đến từ Hàn Quốc. Đó chính là dòng sản phẩm tẩy da chết The Nature Book. The Nature Book là sản phẩm hoàn toàn từ thiên nhiên, dạng gel, có mùi rất là êm dịu. Có 3 loại chính, đó chính là ngọc trai, lavender và than hoạt tính. Đối với những bạn mà da có nhiều mụn ẩn thì nên dùng than hoạt tính. Còn đối với những bạn mà có da nhạy cảm thì nên dùng lavender. Còn riêng mình thì mình thích da trắng sáng hơn nên mình dùng ngọc trai. Để mình thích ở dòng sản phẩm này là có mùi rất là thơm dịu này, sản phẩm rất là tốt, lượng da chết được thải ra rất là nhiều. Nhưng mà sau khi tẩy da chết xong thì da vẫn giữ được lượng ẩm rất là cao, mềm mại, mịn màng hơn. Và đặc biệt là dòng sản phẩm này được dùng cho cả tay và body. Sau đây mình sẽ dùng thử sản phẩm này cho các bạn xem nhé. Các bạn thấy thì mình chỉ mới xoa nhẹ nhàng thôi mà lượng da chết đã ra khá là nhiều rồi này. Đối với mặt cũng thế. Không ngờ là da mình lại bẩn thế này luôn nha. Các bạn thấy đấy, sau khi tẩy xong da mình trắng sáng hơn khá là nhiều luôn. Mùi rất là thơm dịu. Thì các bạn, đây là da mặt và da tay của mình sau khi sử dụng sản phẩm The Nature Book. Trắng sáng và mịn màng hơn khá là nhiều đúng không ạ? Mình đã dùng thử rồi, còn các bạn thì sao? Hãy dùng thử và cho mình cảm nhận nhé. Bye bye.